Người đàn ông đút tay vào trong hồ lô. Ngay sau đó chuyển đến một trận tiếng nhai nhóc nhép. Hồ Nhi à Hồ Nhi, con cứ từ từ mà ăn. Ăn xong trả lại để nó mọc ra tiếp. Cái đầu nằm đó dường như... Làm sao gọi là con đường sống đây? Đi thôi, ta đến để phát tài, chứ không phải đến để giải quyết rắc rối cho ngươi. Ta lén lút đến đây đấy. Đi bằng cửa chính đường hoàng. Đây là phạm hội. Phía bắc tấm thảm này có thứ gì đó rất đáng sợ, nên ngươi hãy đi cửa chính đi. Ta ở bên ngoài đợi ngươi. Cũng là ở trong sân thôi. Lý quản sự từ trong ngực lấy ra một hình nhân giấy viết tên Mạc Xuyên và cả bát tự nữa. Trong hình nhân đó còn nhét tóc của Mạc Xuyên. Thằng cháu nhỏ, ngươi thật sự nghĩ mình chạy thoát được sao? Thiên linh linh địa linh linh, Trần Huệ Kỳ tà thủ linh thỉnh hoa nương nương thỉnh hủy lang quân, thỉnh thổ địa chỉ, thỉnh bách nhi tiên thời, vô hữu bảo khố hội khiết bách kim vô vi dạ lang quân, tố thọ vô mệnh. Phía bên kia, Mạc Xuyên đang chạy về phía cổng lớn của Bách Sự Bang. Ngay lúc hắn sắp bước ra khỏi địa bàn của Bách Sự Bang, hắn đột nhiên cảm thấy tay chân dần trở nên nặng nề, giống như có thứ gì đó vô hình đang nắm lấy chân hắn, kéo ngược lại từng chút một. Đầu chóng mặt quá, ở phía không xa, hai gã các cổng phát hiện ra điều bất thường ở đây, liền vội vàng lao tới. Một người trong đó đưa tay định kéo Mạc Xuyên, chỉ là khoảnh khắc tay vừa chạm vào, bị thương rồi. Đã rất cẩn thận rồi mà, sao lại trúng chiêu nữa chứ? Mạc Xuyên khó khăn điều động lò lửa trong cơ thể, nhưng chẳng có chút tác dụng nào. Thế là hắn dứt khoát dập tắt lò lửa đi, khiến cả người hắn mất đi sinh khí. Quả nhiên sự nặng nề trên người đã nhẹ bớt phần nào. Hắn vội vàng bò dậy chạy vài bước. Chỉ sau 2 bước, đôi chân lại nặng nề rồi ngã xuống lần nữa. Những thứ vô hình đó vẫn tiếp tục kéo hắn quay ngược trở lại, áp chế cả cơ thể người chết này sao? Cùng lúc đó, Mạc lão đầu tử đang đi trong núi hoang rừng rậm, xung quanh âm phong cuồn cuộn. Trong tay ông nội cũng cầm một hình nhân giấy viết tên Mạc Xuyên. Các vi không cần tiễn biệt, xin hãy nhớ đến lòng tốt của lão đầu này, ghi nhờ khí tức của cháu trai ta. Lão đầu này sắp ra đi rồi, sợ nó không thể sống tiếp được, nên cầu xin chư vi hỗ trợ giúp đỡ cho. Lão đầu tử nói xong, quỳ xuống đất dập đầu về bốn phương, rồi giơ hình nhân giấy trong tay lên. Tức thì bốn bề có âm phong vô hình tràn đến, làm quen với mùi hương của Mạc Xuyên trên hình nhân giấy. Chư vi cứ yên tâm, lão đầu tử này đã hứa là sẽ làm được. Chư vi cũng đừng quên lòng tốt của lão đầu này. Sau đó Mạc lão đầu tử cõng gùi tiếp tục tiến bước, đi sâu vào trong núi hoang. Trong đó có một thị trấn hoang vắng tên là trấn Nê Ngoa. Chính là nơi này rồi. Ban đầu cũng tìm thấy ở đây. Ngươi còn có cả tà ác đó nữa. Đây cũng là điều cuối cùng ta có thể làm cho đứa cháu trai của mình rồi. Số bảo tàng này chia cho các lão già khác một ít, phần còn lại cũng đủ cho nó tiêu xài rồi. Không lâu sau, trong trấn Nê Ngoa vang lên đủ loại tiếng gào thét kỳ quái, kèm theo một tiếng khóc nức nở. Tà vật xung quanh rừng núi bắt đầu xao động, tràn về phía thị trấn nhỏ bé đó, làm Hắc Diện sợ tới mức khóc giống lên. Nó bò trên mặt đất, không ngừng thu lượm bạch hôi sau khi lão đầu tử ra đi. Sau khi đem chút dư tàn của lão đầu tử cho vào hũ gốm, Hắc Diện ôm lấy hũ gốm, công quan tài của mình vừa đi vừa khóc. Còn những tà vật điên cùng tràn vào kia đã né nó ra, lao về phía trung tâm thị trấn, dường như đang tranh giành thứ gì đó, nhưng cũng có vài luồng âm phong như cảm ứng được gì đó, bay về phía thành Đăng Lung. Hắc Diện bước ra khỏi trận pháp, nhưng vì mất đi chủ nhân, nó cứ đi mãi, ý thức bắt đầu trở nên mơ hồ. Ta là ai? Hình như ta phải đi đưa đồ. Cuối cùng ý thức của Hắc Diện trở nên mờ mịt, nhưng trong mơ hồ, nó lại cảm nhận được một sợi dây khế ước thuộc về nó và một người khác. Men theo sợi dây khế ước, nó đã khôi phục lại sự tỉnh táo, lập tức không nhịn được mà ôm hũ gốm, lại một lần nữa khóc giống lên oa. Lão gia ơi, lão gia mất rồi. Cùng lúc đó, bên trong Bách Sự Bang, Mạc Xuyên sắp bị tà tế vô hình kéo vào trang viên phía đông rồi. Đột nhiên Mạc Xuyên chỉ thấy tim mình đau nhói khiến hắn tức khắc tỉnh táo lại. Hắn không biết tại sao lại như vậy, nhưng lờ mờ nhận ra mình đã đánh mất thứ gì đó. Nhân lúc vừa tỉnh lại, hắn quả đoạn sử dụng dây thừng trì, lao về phía phòng của Lý quản sự. Hắn muốn thoát ly một lần, như thế này biết đâu đôi tay mất kiểm soát có thể đưa hắn ra ngoài. Lúc này Lý quản sự đang thi pháp trong sân, lại một lần nữa bị đánh bay đột ngột. Cũng chính lúc này, có âm phong tràn đến, trộm mất hình nhân giấy có viết tên Mạc Xuyên. Ngay khoảnh khắc hình nhân bị trộm mất, chỉ thấy tay chân Lý quản sự nổ tung bùm bùm, bị tà thú phản phệ dữ dội. Các vị lão gia đừng hoảng, vẫn còn hôi hôi đây. Sau đó Lý quản sự xông vào căn phòng bên cạnh, bưng ra một chậu hôi hôi lớn thấm xì dầu, rồi há miệng ăn ngấu nghiến. Không chỉ lão ta, mà cả những thứ vô hình xung quanh cũng đang ăn.
Trong đám tà tế này dường như có khí tức của lão bất tử đó. Lẽ nào không phát hiện ra sao? Phát hiện ra thì đã sao nào? Lão bất tử đó đã đi xa rồi. Căn bản không thể nào quay về kịp đâu. Nhưng nếu không làm xong nhân trúc đăng thì thật sự tiêu đời. Chỉ là thằng nhóc đó rốt cuộc dùng pháp thuật gì mà tà môn đến vậy chứ? Dám đánh gãy cánh tay của ta ngay trước mặt các lão gia. Lại còn những 2 lần nữa. Nếu như ta có thể đoạt được nó. Theo sau một luồng tham niệm trỗi dậy, thương thế của Lý quản sự cũng đã hồi phục được 7-8 phần. Lão ta lại bắt đầu thi pháp lần nữa. Cùng lúc đó ở phía bên kia, đôi tay của Mạc Xuyên đã không còn nghe theo sự sai bảo của hắn, kéo hắn bỏ ra ngoài thật nhanh. Vừa mới ra khỏi cổng lớn Bách Sự Bang, đã bị hồ hồ lô xách bổng lên. Tại sao ngươi lại dùng thứ đó của lão ta chứ? Đây là tà tế do Lý quản sự sai khiến lại xuất hiện. Nhưng đã bị con hồ ly kia nuốt chửng mất rồi. Đám tà vật phía sau liền không dám tiến lên nữa. Một lát sau, tất cả đều tản ra phía trang viên hướng đông. Đã qua bao lâu rồi? Người của trang viên họ Tề chắc cũng sắp đến rồi. Ta có thể đưa người đi tìm Kim Hôi, nhưng ta cần phải định khí với người. Có thể, đại nhân đã từng dặn dò qua. Vậy thì tốt, nhưng chúng ta hãy đợi một lát. Đợi lửa trong trang viên bùng lên đã. Được thôi, nhưng tay của người có thể ngừng vung vậy không? Được rồi, đúng rồi. Hôi hôi chia làm 3 phần. Ta muốn nhờ người giúp một việc. Ta sẵn lòng chia phần của mình cho ngươi. Việc gì? Ông nội của ta hình như gặp chuyện rồi. Ngươi có bản lĩnh lớn, hãy giúp ta tìm ông ấy. Ông nội của ta hình như gặp chuyện rồi. Ngươi có bản lĩnh lớn, hãy giúp ta tìm ông ấy. Cũng được thôi, nhưng tiền đề là nơi ngươi nói thực sự có Kim Hôi. Nếu như không có, ta sẽ thu lợi từ trên người ngươi đấy. Ngươi muốn thu cái gì? Muốn ngươi gia nhập Bách Tiên giáo của ta, làm thủ hạ cho ta. Ông nội từng nói người của Bách Tiên giáo đều là lũ điên. Bây giờ thực lực của ta quá yếu, Bách Tiên giáo này không thể vào được. Trong trang viên đã đánh nhau rồi kìa. Lý quản sự những năm này vơ vét của cải vô số. Chỗ lão ta vốn dĩ cũng là một kho báu. Ta thấy chúng ta có thể kiếm thêm một món hời nữa. Nếu như không có thanh hôi, thì lấy chỗ này bù vào phần thiếu của ngươi. Kiếm thế nào, trước tiên định khí đã. Cái gọi là định khí thì cần phải mời Lục lão gia làm chứng. Vì Lục lão gia có 3 quy định: không được nói dối, không được đơn phương hủy ước, không được tiết lộ công kích cho người khác. Một khi vi ước, Lục lão gia sẽ vượt qua U Minh đến lấy mạng ngươi. Lý quản sự đã bị cầm chân rồi. Để đề phòng lão ta trực tiếp bỏ chạy, ta cần phải vào đó thêm một chuyến nữa. Lão ta vừa bị ta tính kế một vố, thấy ta chắc chắn sẽ mất bình tĩnh mà lao lên. Nói xong Mạc Xuyên lại đi ngược trở vào. Hắn từ từ điều động tu vi trong cơ thể, tạm thời ngăn được đôi tay đang cua loạn. Sau đó lại ăn thêm 2 bát. Bạch hôi xin được ở hoa chạy lần trước để củng cố. Chỉ có vết thương trên người là không còn đủ hôi hôi để hồi phục nữa rồi. Lúc này trong trang viên bóng đen nhảy nhót, những sự phức tạp cứ thế sinh sôi không ngừng, hết sức hỗn loạn. Kẻ đang đấu pháp với Lý quản sự là quản sự trang viên phía Tây, nhưng lúc này ông ta cũng chẳng dễ chịu gì, bị tà tế quần lấy làm cho toàn thân đầy vết thương. Đám thanh niên bên ngoài có người đang thắp nhang cho ông ta, dùng đồ cúng tế đưa hôi hôi vào trong cơ thể của vị đại nhĩ quản sự để giúp ông ta ổn định thương thế. Vẫn còn vài người trẻ tuổi đang đeo chiêng trống, nhảy điệu mời thần linh. Thần linh hiển linh, thần linh hiển linh, chân đạp đất đầu đội trời, thân mặc đạo bào tay cầm roi, lò luyện lão quân đi một vòng, trước tiên ngăn lũ bạn cáo bên ngoài nguy hiểm. Dù nói thủ đoạn của người trang viên phía Tây rất đa dạng nhưng chủ yếu vẫn là chính xác. Rốt cuộc vẫn không thể áp chế nổi một Lý quản sự. Hơn nữa khi mặt trời đã khuất núi, khi thế dạ lang quân trên người Lý quản sự lại càng tăng cao. Theo tiếng niệm chú của lão ta chỉ huy một phần tà vật và âm phong hướng về phía đám người nhảy múa kia. Lão ta muốn chặt đứt nguồn tiếp tế của đại nhĩ quản sự. Không đợi được Lý quản sự quay lại nữa rồi, chúng ta xông lên trước thôi. Thắp thiên đăng lên nào. Thiên đăng vừa thắp, tuổi thọ về trời, còn không mau đến hiến tế gan và tụy đây. Ngay lúc này, Lý quản sự hét lớn một tiếng, chủ động lao về phía đám tùy tùng trang viên phía Tây. Mạng ta xong rồi, một kẻ quản tài vật mà lại hung hãn thế này sao? Lý quản sự, nhìn kìa. Lúc này Lý quản sự đã đỏ mắt vì tức giận, lao thẳng về phía Mạc Xuyên, không màng đến những người khác nữa. Nhưng điều này cũng tạo cơ hội cho người khác. Binh khí đối kháng, tất cả đều vung về phía lão ta. Đồng thời quản sự trang viên phía Tây cũng chớp lấy thời cơ, nhảy vọt lên cao, dưới nách mọc ra thêm 2 cánh tay nữa, ôm chặt lấy cổ của Lý quản sự, liên tục vung nắm đấm nện vào người lão ta. Cái này. Ngay sau khi hồ hồ lô cõng lại hồ lô lên lưng, phía trang viên hướng bắc, Bạch Si lão Yên đã nổi giận rồi. Kẻ đeo hồ lô này lần này dám ra tay, chắc hẳn là đã có nắm chắc việc tẩu thoát, mà ta không thể lập tức đuổi theo ngay được, không thể để bị liên lụy với kẻ đeo hồ lô đó được. Mau thu pháp đi lĩnh hôi hôi để trị thương. Mấy đứa các người thắp cho ta 2 nén nhang, tiện thể đi chuẩn bị cho ta một chút. Lát nữa đến giờ hợi lão gia có thể sẽ triệu kiến. Ngươi là ai?
Bái kiến chủ gia, tiểu nhân Mạc Xuyên ở trang viên phía đông ạ. Ngươi là người trang viên phía đông sao? Ngươi hãy nói xem chuyện này là thế nào. Thưa chủ gia, chuyện là thế này. Đã chạy thoát rồi. Tại sao còn quay lại đây? Vì nghe thấy tiếng đánh nhau. Biết là có cứu viện đến rồi, nên mới quay lại ạ. Vừa nãy các tiếng gọi cũng là vì tình thế cấp bách. Thôi bỏ đi, cũng nhờ tiếng gọi đó của ngươi. Coi như ngươi cũng có tâm đấy. Đâu có ạ, đó là việc nên làm mà. Tiểu nhân cũng là người làm trong trang viên. Đã như vậy, ngươi đưa ta đến chỗ ở của Lý quản sự xem sao. Đám thiếu niên này cứ tưởng là cơ duyên, nào ngờ lại mất đi mạng sống rồi. Quản sự trang viên phía tây chẳng màng tới cảnh tượng thê thảm trong nội viện, mà nôn nóng xông vào trong phòng lục lọi, tìm kiếm tài vật, cuối cùng lôi ra được 2 hòm bạch khôi, còn có 2 hòm thịt tà tế nhân gian nữa. Hay là mỗi người 2 hòm nhé. Đừng đưa hết cho chủ gia, thực lực của tiểu nhân thấp kém, đưa cho tiểu nhân cũng không giữ được tài sản đâu ạ. Hiểu chuyện đấy. Tên Lý Tứ Chỉ này lại dám dùng tà thuật hại người trong trang viên, lại còn định biến người ta thành nến hỏa trúc. Thật là tàn nhẫn đến mức cực điểm. Lần này ngươi có công lớn đấy, ta sẽ nói tốt về ngươi với Bách Thạch lão gia. Biết đâu nương nương cũng sẽ biết đến ngươi, cũng coi như là có chút danh tiếng rồi. Sau đó, Mạc Xuyên giúp chuyển đồ đạc đến địa bàn của quản sự. Quản sự cho hắn 2 bát bạch khôi, bảo hắn đi trị thương ở tay chân đi. Khi đi ra lần nữa, thì gặp phải nữ quản sự Dương Hoa Chính. Mạc huynh đệ, may mà đệ không sao. Ta vừa cùng quản sự ra ngoài tiêu diệt tà vật rồi, không thể đến giúp đệ ngay từ đầu được. Thật là hổ thẹn quá. Mạc Xuyên không có tâm trí tán gẫu với Dương Hoa Chính, nói vài câu rồi rời đi ngay. Khi đến cổng lớn Bách Sự Bang, hắn đem 2 bát bạch khôi vừa nhận được giao cho người đàn ông ban ngày đã bị thương vì định cứu hắn. Sau đó hắn lại dạo quanh một vòng trong thành Đăng Lung, mới cuối cùng nhận được tin nhắn của Hồ Hồ Lô. Sau khi gặp mặt, Hồ Hồ Lô trực tiếp dẫn Mạc Xuyên đến một tầng hầm. Chỉ thấy trong tầng hầm rộng hơn 60 mét vùng này đặt đủ loại hòm lớn hòm nhỏ, bên trong toàn là bạch khôi và xích khôi, ít nhất cũng phải có mấy trăm cân. Chắc là do ta chưa thấy qua sự đời rồi. Ta cảm thấy chúng ta phát tài rồi, ha ha ha. Quả thực là phát tài rồi. Mỗi người một nửa, cũng bằng thu nhập mấy năm của ta rồi đấy. Còn Lý quản sự thì sao? Ra đi rồi, lúc vào thú phản, phải là đã mất mạng rồi. Điều ta muốn hỏi là... Mạc Xuyên gật đầu, rồi bốc vài nắm hôi hôi, điều chỉnh lại trạng thái của bản thân mình. Sau đó lại lục lọi khắp nơi một hồi. Trong một chiếc hòm nhỏ đã tìm thấy bản lĩnh thực sự. Giờ thì lên đường đến nơi đã hẹn thôi, tranh thủ lấy được món đồ đó trước khi trời sáng. Cũng tốt, để tránh đêm dài lắm mộng. Cái túi này của ngươi đúng là một bảo bối đấy. Đồ gia truyền thôi, cũng không có gì đặc biệt lắm. Cùng lắm là được 2 hòm hôi hôi thôi. Nhiều hôi hôi hơn là không chứa nổi rồi. Vậy thì tổ tiên của ngươi cũng là người có năng lực đấy. Ta nghe Vương đại nhân nói qua rồi. Rất lâu về trước trên thế gian có những người tu hành, thứ họ tu luyện được gọi là thần tiên thuật. Và trong thần tiên thuật đó, có loại thuật pháp dùng cái túi nhỏ này đựng được rất nhiều đồ vật. Tổ tiên ngươi có lẽ là truyền nhân của thần tiên thuật, mà Bách Tiên giáo chúng ta cũng là tuân theo thần tiên thuật pháp, nên nói là ngươi có duyên với chúng ta đấy. Ha ha ha, những thứ này ta sẽ tìm thời gian quay lại chuyển đi. Giờ chúng ta đi trước đã. Phía dưới nước đó có quy tắc đấy, hình như là không được quay lưng lại với nó, nếu không sẽ gặp phải nguy hiểm. Vậy thì chúng ta hãy xoay người lại đi.